Có một sự thật rất là ít người nhận ra rằng cái kho báu quý giá nhất trên trái đất không lấp lánh, không phát sáng, không nằm trong kết sắt. Nó nằm im lặng giữa những cái viên đá mà ta vẫn thường đi ngang qua mỗi ngày. Và chỉ khi bạn đủ trầm, đủ tĩnh, bạn mới nhận ra mình đang đứng trước một kho báu đã mất hàng triệu năm để hình thành. Nếu bạn đã nhìn một viên đá thật lâu va vào nhau trong im lặng, không ai nhìn thấy, không ai chứng kiến, nhưng thời gian vẫn lặng lẽ làm việc của mình. Hàng trăm nghìn năm trôi qua, rồi hàng triệu năm trôi qua, những gì không chịu nổi và còn những cái nhiều thứ khác biến mất. Những cái gì đủ bền thì nó sẽ luôn ở lại. Và chính những cái khối đá ở lại ấy mang trong mình ký ức của một trái đất. Mỗi một cái đường vân là một lần chuyện mình, mỗi lớp màu là một kỷ nguyên, mỗi vết nứt là một biến cố đã từng xảy ra. Đá không ghi chép bằng chữ, đã ghi chép bằng cái sự tồn tại. Có những viên đá từng nằm dưới đáy biển, rồi một ngày biển rút nước đi. Có những viên từng bị núi lửa nung đỏ, rồi nguội lại trong hàng vạn năm. Có những viên từng bị nước mài đến tròn trịa, có viên lại bị gió gọt đến sắc cạnh. Tất cả những cái điều đó không phải là để tạo ra một cái sản phẩm, mà là để tạo ra một kho báu không thể sao chép. Rồi một ngày thì con người xuất hiện. Ban đầu con người đi ngang qua đá, họ xem đá là một cái chướng ngại, là một cái vật cản, là thứ vô tri. Nhưng rồi có những người bỗng dừng lại. Họ biết vì sao mình dừng lại, chỉ vì điều gì đó trong cái viên đá ấy khiến họ không thể rời mắt. Vì mỗi người thì có một cái cách nhìn, một cái cách sống khác nhau. Có người thấy trong đá hình dáng của một ngọn núi, có người thấy một cái dòng sông đang chảy ở trong cái tác phẩm, trong cái viên đá đó. Có người lại thấy cái sự tĩnh lặng mà cả đời họ đang đi tìm. Và từ cái khoảnh khắc ấy thì đá không còn chỉ là đá, nó đã trở thành cái kho báu. Không phải kho báu để bán vội, không phải kho báu để khoe khoang, mà là kho báu để giữ lại bên mình. Một cái người yêu đá cạnh thì ai cũng hiểu rằng kho báu thật sự không cần phải giải thích. Bạn không thể nói với ai đó rằng hãy cảm nhận cái viên đá này đi, bởi bạn cảm nhận là thứ chỉ xuất hiện khi người ta đã sẵn sàng. Đấy, như mọi người, như các bác đã thấy cái viên đá này rất là đẹp, mình nhìn thấy hình như thế này. Thế nhưng cái người mà không biết gì về đá thì người ta lại cái viên đá này thì cho tôi trả lấy, nó không có cái giá trị gì với tôi. Đấy. Thì đấy chính là cái cảm nhận của mỗi người. Có những cái viên đá đặt trong không gian sống, không làm căn phòng sáng hơn, nhưng làm tâm người ở đó trầm xuống. Có những cái viên đá không mang lại may mắn tức thì, nhưng nó lại mang lại cái sự ổn định rất là lâu dài. Đá không thay đổi được cuộc đời bạn, nhưng đá nhắc nhở bạn một cái điều gì đó rất là bền, điều gì đó thì nó rất là góc, và một cái điều gì đáng để giữ lại. Tại đá cạnh Trung Kiên, mỗi một cái tác phẩm được xem như một kho báu đã tìm thấy, không phải vì hiếm mà vì đúng thời điểm. Có những cái viên đá đợi hàng chục năm chỉ để gặp đúng một người, và khi gặp rồi thì chúng sẽ ở lại rất lâu với cái người đó, có khi cả một đời luôn. Cái kho báu tự nhiên không thuộc về người nhanh, nó thuộc về người đủ chậm để có thể nhìn nhận được, người có thể ngồi yên, nhìn một viên đá trong im lặng không cần lý do. Và nếu bạn đang ở đây và đang nghe cái câu chuyện để mình nói và xem đến những cái giây phút này, thì có lẽ bạn cũng là một cái người như vậy, cũng có một cái sở thích như mình, cũng đam mê đá. Người không đi tìm kiếm cái sự ồn ào, không cần mọi thứ phải lên tiếng. Người hiểu rằng những cái giá trị sâu nhất luôn nói bằng cái sự tĩnh lặng. Cái kho báu lớn nhất không phải là một cái viên đá bạn đang sở hữu, mà là một cái khoảnh khắc bạn dừng lại trước một viên đá và nhận ra một cái điều gì đó rất là thiêng liêng, sống chậm, và nó tụ lại ở cái tâm hồn bạn. Khi mình đã chạm lại được từ lúc nào không hay. Đấy.
Cảm ơn các bạn đã dành cái thời gian xem hết cái video và cùng lắng nghe cái câu chuyện của mình trong cái thời gian video cùng với đá cạnh Trung Kiên, cái kho báu tự nhiên. Hẹn gặp lại mọi người trong những cái câu chuyện tiếp theo, nơi đá vẫn tiếp tục kể và chúng ta cùng lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người.